Chuyện ma chết đi sống lại. Quang là một chàng trai trẻ tuổi, luôn tràn đầy năng lượng và sống lạc quan. Một ngày nọ, trong lúc đang chơi thể thao cùng bạn bè, Quang bất ngờ gục xuống. Mọi người hoảng hốt đưa cậu vào bệnh viện. Sau nhiều giờ cấp cứu, bác sĩ lắc đầu thông báo: "Chúng tôi rất tiếc, cậu ấy đã ngừng tim." Gia đình đau đớn nhận xác Quang, chuẩn bị tang lễ. Người thân đặt Quang vào quan tài, mặc cho cậu bộ đồ vest mà cậu từng yêu thích. Đêm ấy, trong căn nhà lạnh lẽo, không khí tang tóc bao trùm. Mọi người lặng lẽ thắp hương và khóc bên cạnh quan tài. Nhưng rồi, một chuyện kinh hoàng xảy ra. Khi nắp quan tài vừa được đóng lại, một tiếng gõ nhẹ vang lên từ bên trong. Ban đầu, ai cũng nghĩ đó là tiếng vọng lại do tưởng tượng. Thế nhưng, âm thanh càng lúc càng lớn, như thể có ai đó đang đập mạnh vào nắp quan tài. Một người họ hàng to gan tiến đến, run rẩy mở nắp. Và trước sự kinh ngạc tột độ, Quang ngồi bật dậy, mặt tái nhợt nhưng đôi mắt mở to, đầy sự hoảng loạn. Cậu thở hổn hển, nhìn quanh rồi thốt lên: "Đừng đóng lại, tôi còn sống." Mọi người hét lên, một số bỏ chạy khỏi nhà vì tưởng rằng Quang đã hóa thành ma. Nhưng cha mẹ cậu, dù sợ hãi, vẫn ôm lấy con trai mình, rơi nước mắt vừa mừng vừa hoảng. Quang sau đó được đưa trở lại bệnh viện. Điều kỳ lạ là sau lần sống lại đó, Quang thay đổi hoàn toàn. Cậu ít nói hơn, ánh mắt thường đăm chiêu, như đang nhìn thấy điều gì đó mà người khác không thấy. Một lần, khi bạn bè hỏi chuyện, Quang kể: "Khi tim ngừng đập, tôi thấy mình đứng trước một cánh cửa lớn, bên kia là bóng tối vô tận. Nhưng có một bàn tay kéo tôi trở lại, nói rằng chưa đến lúc. Tôi không biết đó là ai, nhưng cảm giác ấy rùng rợn đến mức tôi không bao giờ muốn quay lại nơi đó nữa." Từ đó, mỗi khi đêm xuống, Quang luôn nghe tiếng gõ nhẹ bên tai. Không ai biết liệu cậu đã thực sự sống lại, hay phần nào đó của cậu vẫn còn kẹt trong bóng tối kia. Chết đi sống lại phần 2. Sau lần trở về từ cõi chết, Quang bắt đầu trải qua những hiện tượng kỳ lạ. Đêm đầu tiên, khi nằm trong phòng, cậu nghe tiếng bước chân nhẹ nhàng trên sàn nhà. Dù đã khóa cửa, tiếng động vẫn vang lên, mỗi lúc một gần. Quang bật dậy, bật đèn, nhưng căn phòng hoàn toàn trống rỗng. Những ngày tiếp theo, mọi chuyện càng trở nên đáng sợ hơn. Quang thường xuyên thấy bóng người thoáng qua cửa sổ, dù nhà cậu nằm trên tầng 3. Thỉnh thoảng, khi soi gương, cậu phát hiện phía sau mình xuất hiện một bóng đen mờ ảo, nhưng quay lại thì không thấy gì. Một đêm nọ, khi đang ngồi trên giường, Quang nghe tiếng thì thầm bên tai: "Cảm ơn vì đã thay chỗ cho tôi." Cậu giật mình quay ngoắt lại, nhưng chỉ thấy căn phòng lạnh lẽo. Câu nói ấy lặp đi lặp lại, mỗi lần càng rõ ràng hơn, như đang cố gắng nhấn mạnh điều gì. Lo lắng và hoảng sợ, Quang kể chuyện cho bà nội, người duy nhất trong nhà am hiểu tâm linh. Bà nội cậu chỉ trầm ngâm, sau đó nói: "Lúc cháu ngừng tim, linh hồn cháu đã bước qua cánh cửa của người âm. Nhưng có lẽ cháu đã quay lại vì có ai đó nhường đường. Người đó không hẳn tốt lành đâu, phải cẩn thận." Từ hôm đó, Quang bắt đầu mơ thấy một cô gái trẻ với khuôn mặt nhợt nhạt, đôi mắt trống rỗng, luôn đứng cuối giường cậu và nhìn chằm chằm vào cậu mỗi đêm. Cô không nói gì, chỉ lặng lẽ quan sát, nhưng sự hiện diện của cô khiến cậu lạnh sống lưng, không chịu nổi nữa. Quang quyết định nhờ bà nội làm lễ để giải trừ. Trong buổi lễ, khi bà nội đốt nhang và khấn, một luồng gió mạnh thổi tung cả cửa sổ, khiến ngọn lửa trên nhang tắt phụt. Bà nội hét lên: "Cháu phải đi xin lỗi. Ai đó đã thay cháu chết và họ không cam lòng." Sau buổi lễ, Quang nhận ra bóng cô gái xuất hiện ngày càng nhiều, đôi khi trong đám đông, đôi khi ngay sau lưng cậu khi cậu đang ở một mình. Tiếng thì thầm càng rõ ràng hơn: "Trả lại chỗ cho tôi." Quang bắt đầu nhận ra sự trở về của cậu không hề tự nhiên, và cậu phải tìm cách đối mặt với món nợ từ cõi âm trước khi quá muộn. Chết đi sống lại phần 3. Kể từ sau buổi lễ, những hiện tượng kỳ lạ mà Quang gặp phải không những không giảm mà còn trở nên đáng sợ hơn. Cậu thường xuyên cảm thấy một bàn tay lạnh ngắt chạm vào vai khi đang ở một mình. Dù quay lại không thấy ai, nhưng cảm giác ấy rõ ràng đến mức da gà cậu nổi lên từng đợt. Một đêm, khi Quang đang ngồi học bài, đèn trong phòng bỗng chập chờn rồi tắt phụt. Trong bóng tối, cậu nghe thấy tiếng bước chân lạo xạo trên sàn nhà, tiến dần về phía mình. Quang hoảng hốt bật đèn pin điện thoại, nhưng ánh sáng vừa dọi tới thì cậu nhìn thấy một đôi chân trắng bệch, không chạm đất, đứng ngay trước mặt mình. Quang hét lên và ngã nhào ra sau, nhưng khi ánh sáng chập chờn ổn định, mọi thứ lại biến mất. Những giấc mơ cũng trở thành nỗi ám ảnh lớn với Quang. Lần nào nhắm mắt, cậu cũng thấy mình đứng trên một con đường tối om,
Hai bên là những bóng người mờ ảo, tất cả đều cúi gằm mặt, nhưng cậu biết rõ họ đang nhìn mình. Mỗi bước đi, Quang đều cảm thấy một sức nặng vô hình kéo chân cậu lại. Và rồi, ở cuối con đường, luôn là cô gái với đôi mắt trống rỗng, chỉ tay về phía cậu như ra lệnh. Một lần, khi tỉnh giấc vào lúc nửa đêm, Quang giật mình phát hiện bóng cô gái ấy đang ngồi ở mép giường, quay lưng về phía cậu. Cậu cứng họng, không thể thốt ra lời, cũng không thể nhúc nhích. Cô từ từ quay đầu lại, khuôn mặt trắng nhợt nở nụ cười lạnh lẽo, rồi thì thầm, chúng ta chưa xong đâu. Quá hoảng loạn, Quang kể mọi chuyện với bà nội. Nghe xong, bà nội nghiêm mặt nói, người âm đã chọn cháu vì cháu nợ họ mạng sống. Nếu không làm lễ trả nợ, cháu sẽ không thể yên ổn. Bà dẫn Quang đến một ngôi chùa cổ. Tại đây, sư thầy đã nhìn Quang và nói, có một linh hồn không cam lòng đang đòi lại sự công bằng. Cậu phải sám hối và giải thích rõ rằng mình không cố ý, nếu không, cái giá phải trả sẽ lớn hơn mạng sống. Quang đồng ý làm lễ, nhưng khi bắt đầu, cậu bỗng cảm thấy một cơn đau nhói ở tim, như thể có ai đang siết chặt nó. Giọng cô gái vang lên trong đầu, không dễ thế đâu. Kể từ đó, Quang biết rằng hành trình của mình với cõi âm vẫn còn chưa kết thúc. Chết đi sống lại phần bùn. Sau buổi lễ ở chùa, những hiện tượng tâm linh mà Quang gặp không hề thuyên giảm mà còn trở nên dữ dội hơn, như thể linh hồn kia đang tức giận. Một đêm, khi Quang đang nằm trên giường, cậu cảm giác có người đứng bên cạnh, dù căn phòng hoàn toàn trống vắng. Ánh sáng yếu ớt từ chiếc đèn ngủ bất chợt bị che khuất, như thể có một bóng đen lớn chắn ngang. Cậu hé mắt nhìn và suýt hét lên khi thấy cô gái với gương mặt trắng bệch đang đứng sát mép giường, cúi xuống nhìn cậu. Đôi mắt trống rỗng của cô phát ra ánh sáng nhợt nhạt, miệng mấp máy. Trả lại cho tôi. Quang bật dậy nhưng cô gái đã biến mất, để lại không gian lạnh buốt. Từ đó, mỗi đêm cậu đều thấy bóng dáng cô xuất hiện ở các góc phòng, khi thì ngồi co ro trong góc tủ, khi thì đứng tựa vào cửa, chỉ im lặng nhìn cậu với ánh mắt trống rỗng. Những hiện tượng còn xảy ra cả khi Quang không ở nhà. Một lần khi đang đi học, cậu nghe tiếng ai gọi tên mình trong lớp học trống. Tiếng gọi ấy kéo dài, vang vọng và lạnh lùng khiến cậu rợn người. Đôi khi cậu còn nhìn thấy bóng cô gái lướt qua trong gương phòng vệ sinh hoặc thấp thoáng phía sau cửa sổ xe buýt. Tình trạng ngày càng tồi tệ, đến mức cơ thể Quang suy kiệt vì thiếu ngủ và căng thẳng. Một đêm, trong giấc mơ, cậu lại thấy mình trên con đường tối đen, nhưng lần này, bóng dáng cô gái không còn ở xa. Cô đứng ngay trước mặt, đôi tay gầy gò siết lấy cổ cậu. Giọng nói đầy oán hận vang lên, cậu không đáng sống, mạng này phải là của tôi. Quang choàng tỉnh, nhận ra cổ mình in hằn những vết đỏ như bị bóp nghẹt. Cậu chạy ngay đến tìm bà nội, kể lại toàn bộ. Bà nhìn cậu thở dài. Chuyện này đã vượt quá tầm tay, chúng ta phải nhờ người cao tay hơn. Bà dẫn Quang đến gặp một thầy Pháp nổi tiếng. Vừa nhìn Quang, thầy đã lắc đầu. Linh hồn này không phải ngẫu nhiên mà đeo bám, có gì đó oan khuất phía sau. Muốn chấm dứt, cậu phải đối mặt với sự thật. Và điều đó không dễ dàng. Quang bàng hoàng. Phải chăng mạng sống mà cậu đang có là do một sự tráo đổi oan nghiệt? Lời thầy Pháp khiến cậu hiểu rằng, để thoát khỏi lời nguyền, cậu phải tìm ra chân tướng và giải thoát cho linh hồn kia. Nhưng liệu cậu có dám đối mặt với sự thật đen tối ấy? Chết đi sống lại phần 5. Sau lời cảnh báo của thầy Pháp, Quang trở nên bất an hơn bao giờ hết. Cậu bắt đầu tìm hiểu về những gì đã xảy ra vào ngày mình chết lâm sàng, hy vọng tìm ra manh mối về linh hồn đang đeo bám mình. Nhưng càng đào sâu, những hiện tượng quái dị càng bủa vây, như thể linh hồn ấy không muốn cậu tiến gần sự thật. Quang cảm nhận không khí trở nên lạnh lẽo lạ thường. Đèn trong phòng chập chờn rồi bất ngờ tắt ngấm. Trong bóng tối, cậu nghe thấy tiếng cười khúc khích vọng lên từ sau lưng. Quang quay ngoắt lại và thấy cô gái ấy, lần này khuôn mặt cô méo mó, đôi mắt đỏ rực như hai hố than, miệng nhếch lên nụ cười đầy ác ý. Cậu sẽ không bao giờ biết sự thật đâu, cô thì thầm, giọng nói như hàng trăm tiếng vang đan xen. Quang lao ra khỏi phòng. Nhưng khi chạy đến hành lang, mọi thứ bỗng dưng thay đổi. Cậu không còn đứng trong ngôi nhà quen thuộc nữa, mà thấy mình đang ở một hành lang dài vô tận, tối tăm và lạnh lẽo. Hai bên là những cánh cửa cũ kỹ, từ đó phát ra tiếng khóc than, tiếng cào cấu ghê rợn. Cậu không biết làm cách nào mình đến đó, chỉ cảm giác rằng cô gái đang ép cậu đối mặt với điều gì đó. Một cánh cửa bất ngờ bật mở. Quang không muốn bước vào, nhưng đôi chân như bị ai điều khiển. Bên trong, cậu nhìn thấy hình ảnh chính mình nằm trên giường bệnh hôm xảy ra sự việc.
Bên cạnh cậu là một cô gái khác, khuôn mặt quen thuộc của người đã xuất hiện trong những cơn ác mộng. Cô ấy khóc, đôi tay run rẩy nắm lấy tay Quang trên giường. Là mày, mày được chọn thay tao, giọng nói cô gái vang lên từ phía sau lưng. Quang quay lại, thấy linh hồn cô đứng đó, đôi mắt tràn đầy oán hận. Tao cũng ở đó hôm ấy, nhưng thay vì tao, bác sĩ kéo mày về. Tao chết, còn mày sống. Hình ảnh trong căn phòng bệnh mờ dần, Quang thấy mình quay lại thực tại. Nhưng giờ đây, cậu đã hiểu, mạng sống của cậu là nhờ một sự tráo đổi oan nghiệt, một sự bất công mà cô gái không thể chấp nhận. Cô xuất hiện lần cuối trong đêm đó, đứng ngay đầu giường Quang, lạnh lùng nói: nếu muốn yên ổn, trả lại thứ không thuộc về mày. Từ giây phút đó, Quang biết mình phải lựa chọn, giữ lấy mạng sống này hoặc tìm cách trả lại công bằng cho linh hồn đầy oán hận kia. Nhưng làm thế nào, cậu vẫn chưa biết.